Ờ, chắc là chưa ăn rồi nên hôm nay giải trí một tí nha. Hôm nay mình sẽ review về nhân vật Cyan Player, hay còn nó khác là Kiana. Các bạn đã hỏi là tại sao thắc mắc là những ngày trôi qua mình không có ra những cái clip này á, thì chắc có thể ở tầm 1-2 tháng nữa là mình mới có thể ra được, bởi vì mình gặp phải có một số công chuyện rất là phải nói là không có thể biết được hiểu lý do tại sao. Thì anh em nào mà muốn á thì anh em có thể vào bình luận của mình á, hoặc là các anh em nào mà muốn mình livestream trên Cube TV á, thì mình sẽ gửi cái ID của mình qua bên Facebook của mình, thì anh em nhập vào cái ID của mình đó, thì cỡ tầm 1-2 tiếng đồng hồ là mình sẽ cho ra mắt á. Cỡ tầm một vài tháng nữa là mình sẽ livestream trực tiếp trên Cube TV, anh em thông cảm nha. Anh em đồng tí nha, mình có công việc rồi, anh em đồng tí nha. Anh em hỏi là tại sao là mình lại là không bao giờ là ấy giờ, không bao giờ đi tham gia hay cái gì đó đây, đó thì phải là một. Nhiều bạn ngày xưa á, nhiều bạn có hỏi là khi nào là clip chiến dịch huyền thoại, khi nào, nhiều bạn hỏi là đang thắc mắc là mình muốn là clip chiến dịch huyền thoại từ khi nào, thì có thể là cỡ tầm tối nay hoặc là trưa nay thôi, có thể là cỡ tầm 8 giờ tối nay là tôi sẽ làm clip. Cũng đã lâu là mình không có, cũng đã lâu quá không có ai nhìn thấy mình hết, nên thôi mình sẽ đây đây mà giờ mình sẽ chơi với em bé này một tí đấy. Bây giờ mình sẽ test cho anh em xem nha, xem coi lực chiến của bé này thế nào. Đây đó. Không biết hôm nay có gì không, chỉ niệm chào nào không biết, năm nay không có cái gì hết, không có tin tức gì hết. Ok, bây giờ mình sẽ đổi qua nhân vật khác. Anh em nhìn thấy được đây là kho đồ của các nhân vật mình đang sở hữu, trong đó có nhân vật Fuhakun. Đây bây giờ đem trang Sasaki. Bây giờ mình sẽ nâng cấp bé này lên tí nữa. Đây bây giờ mình sẽ chơi với bé này tiếp, chắc có thể cỡ tầm chắc có thể cỡ tầm lâu hơn một vài phút hay gì đó. Cũng đã lâu anh em cứ thắc mắc là tại sao là dạo gần này là mình không có rất nhiều clip về CS, bởi vì CS dạo gần đây có gặp phải trục trặc sự cố về những cái món quà đó, nên anh em tạm thời thông cảm cho mình nhé. Ôi, xịt tình chứ, đúng là bé này đúng hay giận dữ chứ. Ok thì chắc là mình cũng chỉ chơi mấy nhân vật này thôi. Ok bây giờ mình sẽ nâng cấp em ấy lên. Đây bây giờ mình sẽ nâng cấp lên đây nha, đây nha. Bây giờ mình sẽ nâng cấp lên đây nè, rồi xem coi có cái chip nào được. Đây là chip này nè, bây giờ mình sẽ cho nó lùn về một tí. Đây bây giờ mình sẽ cho nó về một tí. Đây là chip nâng bản cấp cao. Đây là cái thăng cấp nhanh, anh em chỉ cần việc ấn vào cái nút này nè. Đấy anh em hãy ấn vào cái này thì nó sẽ tăng cho chúng ta một số lượng lớn. Đây ấn vào đây nè.
Bây giờ anh em đã có được full hoa cùng với lại bây giờ mình sẽ nâng cấp đây là Murata Himeko, đây là Blizzy Tisa nha, còn đây là Sakura Dono Vareka Blizzy, đây là Rondo nha, giống hình Ronaldo. Đây là Vareka trong Murata Himeko, Border Jai Skill, Snow Day Snipey. Con hàng này thì mình đang cố gắng kiếm nhưng mà mình chưa có đủ. Đây là Roroka Boria bình thường, còn trước khi chúng ta chưa thay đổi. Đây là May, đằng sau đây em bé này, đằng sau bé này là Flamsoy nha, có nghĩa là linh hồn lửa. Còn đây là Violent May, Thunder May nha, đây là dây Sakura thường. Nè, các bạn thấy so sánh giữa hai nhân vật này thấy nhân vật nào đẹp thì hãy comment đây nha. Thôi chắc cũng không có gì đặc biệt hết, nên thì clip đến đây kết thúc. Mong anh